các bạn hãy xem nội dung mô tả video để biết thêm chi tiết sau khi trở thành hoa hậu việt nam rất nhiều ảnh đời thường của đỗ thị hà đã được dân tình truy lùng có thể nói ngay từ bé nhan sắc và vóc dáng của nàng hậu đã vô cùng nổi bật cho đến mới đây người đẹp tiếp tục thu hút nhiều sự chú ý khi chia sẻ loạt ảnh với mái tóc được nhuộm vàng từ trước khi đăng quang chẳng cần son phấn cầu kỳ nàng hoa hậu xả vai trở thành cô nữ sinh chinh phục khán giả nhờ vẻ đẹp giản dị, đường nét khuôn mặt xinh xắn. Nhiều netizen cũng cho rằng, chính những hình ảnh tự nhiên này đã giúp Đỗ Hà ghi điểm trong lòng công chúng. Hoa hậu Đỗ Thị Hà khoe nhan sắc xinh đẹp trước khi đăng quang. Trước khi đăng quang, Đỗ Thị Hà đã sở hữu nhan sắc khá ưa nhìn, xinh đẹp. Những hình ảnh đời thường của Hoa hậu Đỗ Thị Hà luôn nhận được nhiều lượt yêu thích từ công chúng vì sự giản dị, đáng yêu đến hiện tại khi được trang điểm kỹ càng, trong hoa hậu đổ thị hà quyến rũ và sắc nét hơn. Ảnh, siêu tầm, Instagram nhân vật.